Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mẹ con nhà tớ sẽ hướng dẫn các bạn phương pháp diệt trần Quốc Châu để giúp bé chữa sổ mũi, viêm họng. Hello everyone. Today I will introduce to you, share to you the method of diệt trần Quốc Châu to cure rhinitis, runny nose for baby with diagnosis diện trần Bùi Quốc Châu. The tool is hot oil and salapat. Yeah, if you have this, it's okay. If don't have, don't worry about that. The first time you will do the hot oil. Lúc đầu thì bạn sẽ dùng dầu nóng, có thể là dầu cao nóng nhẹ, dùng cho em bé được á. Mình sẽ xoa ấn ở khu vực dái tai này. Bé nhà mình thường không cho dùng đâu, nên là nhiều khi mà bé đau nặng á, mình thường phải thức đêm cho bé, làm cho bé thì bé mới chịu. Không có nóng lắm các bạn, chỉ là bé có hơi khó chịu chút xíu thôi đó. Xoa vùng dái tai này, ở chính giữa trán này. Rồi chúng ta sẽ, bước tiếp theo là chúng ta sẽ xoa nóng cổ tay của bé. Cổ tay nha. Rồi, xoa nóng xoa cho em nha. Mình phải bật video dồ lên cho bé ngồi yên một chỗ ha. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục dán những vùng huyệt nha. Đầu tiên là huyệt 14 dưới dái tai này các bạn. Này, con nhìn này, đó. Tiếp theo là huyệt 127. Đây, huyệt ở dưới này. Con dán, để cho mẹ dán nha. Giỏi. Rồi. Mình sẽ gửi cái đồ hình lên cho các bạn ha, để các bạn biết vị trí chính xác để dán. Wow. Làm gì con, các bạn làm bạn ha. Rồi 103 ở trên này. Đó. 103. Trên chân mày có 1 phần. Chia trán làm 4 phần. Từ chính giữa này. Đó, chia làm nửa. Ở chính giữa này, xong rồi chia một nửa nữa là huyệt này. Rồi huyệt số 8 chính giữa trong mắt, between the two eyes. Near the eighth capitule. Acupuncture point. Rồi tiếp tục là huyệt số 3. Huyệt số 3 chính giữa tròng mắt, cạnh mũi kéo ngang qua. Đó. Rồi tiếp tục là huyệt số 3, huyệt 19, huyệt 10. Đối với cái huyệt ở dưới mũi thì mình sợ bé có thể là hít vào, nên là mình sẽ chấm một chút cao ở dưới. Sau đó huyệt 17 này, huyệt 17 từ khóe miệng kéo lên chính giữa, nhân trung kéo ngang qua. Đó. Còn ốc xí đâu, có ốc xí đó. Đó, ốc xí đó, đúng rồi. Rồi, huyệt 38 là huyệt này là nếp nhăn miệng cười và chính giữa đường nhân trung kéo qua. Chúng ta sẽ làm cho nhanh nha, tại bé hơi vướng là bé sẽ khó chịu. Nhưng mà các bạn làm lúc bé ngủ thì không sao ha. Rồi tiếp tục huyệt 17, 85. Huyệt 87 ở chính giữa ụ cầm, đường cong ụ cầm này các bạn. Và gần
để mẹ bố trí nó. Đây không? Rồi. 14 này vậy là 16. Liệt 16. Salad mình cắt sẵn thành những miếng vuông nhỏ như thế này này. Đấy là khoảng 3 đến 4 ly nha. The salad you will need to cut to small piece like that, about it is square. The length and width about 3 to 4 mm. Okay. 16 số 0 rồi. Ok, tầm 5 tầm 7 coi việc tầm 5 2 7 5 0 16 61 tầm 1 ở đó này, ở hết ở gần đây. Ok, đây là tác phẩm hoàn thành. Sau lưng nếu bé hơn nữa các bạn có thể dán thêm ở phía sau lưng nữa nha. Đây. Xin chào mọi người con. Xin chào, chúc mọi người ngủ ngon. Để mẹ quay chứ, mẹ quay em. Đó, nè, con này đó. Đấy, các bạn thấy không? Đó, rõ chưa? Các bạn cái dán y nguyên như vậy là được. Đối với diện chạy không cần chính xác huyệt đâu các bạn, nhưng các bạn yên tâm nha, nó sẽ có tác dụng chữa lành một cách tự nhiên, kích thích các huyệt đạo đi sâu vào trong cơ thể của mình để giúp cho bé tự chữa lành. Nó sẽ giảm từ từ, nên các bạn có thể làm dán như thế này để qua đêm và các bạn bóc nha. Sau khi lột ra thì các bạn để khoảng 30 phút sau các bạn mới rửa mặt cho bé ha. Đấy, bé mình nhiều khi là ngứa là gãi là bay luôn, kệ không sao nhé các bạn, cứ để qua đêm. Còn nếu các bạn làm buổi ngày thì các bạn để 3 tiếng, sau đó các bạn tháo ra cho bé ha. Còn sau vùng lưng á, các bạn sẽ dán thêm dọc cuộc sống ở ngang phần lưng ở đằng sau. Thì cái này mình sẽ gửi hình cho các bạn nha. Rồi chúc mọi người ngủ ngon. Bye bye. Bye bye con. Bye bye.